Tất cả phim khoa học viễn tưởng đều đang lừa bạn. Nào là Interstellar, nào là Du hành ngân hà, tất cả đều chỉ là viển vông. Sự thật là loài người sẽ vĩnh viễn không thể rời khỏi dải ngân hà. Không phải 10.000 năm là không làm được, không phải 1 triệu năm là không làm được, mà là vĩnh viễn không làm được. Vì sao? Bởi vũ trụ đã dựng cho mỗi nền văn minh một chiếc lồng giam, dùng 3 ổ khóa để niêm chặt. Giới hạn tốc độ ánh sáng, định luật bảo toàn năng lượng và giãn nở thời gian. 3 ổ khóa này chỉ cần một chiếc cũng đủ để tuyên án tử. Tàu thăm dò nhanh nhất của nhân loại đã bay 47 năm mà chỉ đi được 24 tỷ km. Nghe có vẻ xa lắm đúng không? Nhưng để thoát khỏi dải ngân hà thì vẫn cần thêm 1,6 tỷ năm. Lúc đó thì trái đất đã không còn tồn tại nữa rồi. Đây chính là thiết kế tàn nhẫn nhất của vũ trụ. Nó cho bạn nhìn thấy vô số vì sao, nhưng vĩnh viễn không cho bạn đến gần. Nhưng vấn đề là, tại sao lại đúng là 3 ổ khóa này? Tại sao vũ trụ phải thiết kế tuyệt vọng đến thế? Trước hết, nói về ổ khóa thứ nhất, giới hạn tốc độ ánh sáng. Năm 1905, khi Einstein đề xuất thuyết tương đối hẹp, cả giới vật lý như nổ tung. Không phải vì công thức quá phức tạp, mà vì ông đã chỉ ra một sự thật tàn khốc. Tốc độ ánh sáng là vận tốc tối hậu của vũ trụ. Giới hạn đó là 299,792 km mỗi giây. Nghe thì có vẻ nhanh, nhưng để bay ra khỏi hệ mặt trời thì tốc độ đó chậm chẳng khác gì ốc sên bỏ tường. Đáng sợ hơn, đây không phải là vấn đề công nghệ mà là luật của vật lý. Khi bạn cố gắng tăng tốc một vật có khối lượng, bạn sẽ thấy một hiện tượng kỳ lạ. Càng tăng tốc, khối lượng của vật càng lớn. Khi đến gần tốc độ ánh sáng, khối lượng của một con ốc vít cũng sẽ tiệm cận vô hạn. Muốn tiếp tục tăng tốc nữa, bạn sẽ cần năng lượng của cả vũ trụ. Nó giống như có người bảo bạn, cứ chạy đi, nhưng đôi giày của bạn càng chạy càng nặng. Nặng đến mức trái đất cũng không chịu nổi. Đây không phải thử thách, đây là một lời nguyền. Ổ khóa thứ hai còn tuyệt vọng hơn, bảo toàn năng lượng. Giả sử chúng ta thật sự chế tạo được một con tàu có thể đạt gần tốc độ ánh sáng, vậy cần bao nhiêu nhiên liệu? Câu trả lời sẽ khiến bạn tuyệt vọng. Theo phương trình nổi tiếng E bằng mc bình phương, để tăng tốc 1 kg vật chất lên 90% tốc độ ánh sáng sẽ cần năng lượng tương đương 2.000 quả bom nguyên tử Hiroshima. Còn một con tàu có thể chở người thì ít nhất nặng 100 tấn. Điều đó có nghĩa là gì? Bạn phải chuyển toàn bộ khối lượng của sao Mộc thành năng lượng thuần mới đủ để khởi động chuyến đi này. Trong khi sao Mộc có khối lượng gấp 318 lần trái đất và là một hành tinh khí khổng lồ. Tệ hơn nữa, đó mới chỉ là phần tăng tốc. Bạn còn phải mang lượng nhiên liệu tương đương để giảm tốc. Nếu không, bạn sẽ lao vào hệ sao mục tiêu với gần tốc độ ánh sáng và ngay lập tức bị bốc hơi thành một quả cầu plasma. Vì vậy, năng lượng thực tế cần thiết phải nhân đôi thêm nữa. Có người nói, vậy dùng nhiệt hạch thì sao? Mặt trời chính là đang vận hành nhờ phản ứng nhiệt hạch mà. Về lý thuyết thì khả thi, nhưng hiệu suất lại là vấn đề chí mạng. Ngay cả trong kịch bản lạc quan nhất, hiệu suất chuyển đổi năng lượng cũng chỉ đạt 0,7%. Điều đó nghĩa là bạn phải đốt 1.400 khối lượng tương đương sao Mộc để hoàn thành một chuyến đi khứ hồi. Trong khi cả hệ mặt trời chỉ có khoảng 4 hành tinh khí khổng lồ. Bạn định kiếm ở đâu ra 1.400 sao Mộc? Ổ khóa thứ ba hiểm hóc nhất, giãn nở thời gian. Đây là dự đoán gây ngược đời nhất của thuyết tương đối. Giả sử bạn thật sự ngồi lên một con tàu gần tốc độ ánh sáng, bay từ trái đất đến sao Proxima Centauri cách 4 năm ánh sáng. Đối với bạn, chuyến đi có thể chỉ mất 2 năm. Bạn háo hức quay về trái đất, nhưng phát hiện trái đất đã trôi qua 10 năm. Con của bạn đã lớn, cha mẹ bạn đã già, thời đại đã thay đổi. Mọi thứ bạn từng quen thuộc đều khác rồi. Bạn trở thành một kẻ lạ mặt đến từ quá khứ. Khoảng cách càng xa, mức độ chia cắt càng tàn nhẫn. Bay đến trung tâm ngân hà cách 26.000 năm ánh sáng, đối với bạn có thể chỉ mất 20 năm. Nhưng trái đất đã trôi qua 50.000 năm. Nền văn minh của bạn, ngôn ngữ của bạn, mọi ký ức của bạn đã trở thành đề tài nghiên cứu của các nhà khảo cổ. Đây không phải du hành. Đây là một chuyến lưu đày thời gian chỉ có một chiều. Bạn sẽ không bao giờ quay về được thời đại mình xuất phát. Nhưng trớ trêu nhất là, cho dù bạn chấp nhận cả 3 ổ khóa này, thì bản thân hệ mặt trời đã là một nhà tù khổng lồ. Hệ mặt trời lớn đến mức nào? Sách giáo khoa nói rằng quỹ đạo của sao Hải Vương có bán kính 4,5 tỷ km. Nhưng đó chỉ là phạm vi của 8 hành tinh. Ranh giới thật sự của hệ mặt trời là đám mây Oort, một đám mây hình cầu chứa hàng nghìn tỷ sao chổi băng giá. Bán kính của nó lên tới 1 năm ánh sáng. 1 năm ánh sáng tương đương khoảng 9,46 nghìn tỷ km. Voyager 1 bay suốt 47 năm với vận tốc 17 km mỗi giây mà mới đi được 24 tỷ km. Với tốc độ đó, để băng qua đám mây Oort cần khoảng 18.000 năm.
18.000 năm là khái niệm như thế nào? Từ thời đồ đá đến hôm nay, toàn bộ văn minh nhân loại cũng mới chỉ khoảng 10.000 năm. Sẽ có người nói, thì chế tạo con tàu nhanh hơn là được mà. Năm 1976, NASA đã phóng tàu thăm dò mặt trời Helios 2. Nó lập kỷ lục tốc độ của tàu vũ trụ loài người, 70,2 km mỗi giây. Tốc độ này nhanh hơn Voyager 4 lần. Nhanh đến mức bay từ Bắc Kinh đến New York chỉ mất 3 phút. Nhưng ngay cả với tốc độ đó, băng qua toàn bộ hệ mặt trời vẫn cần 4.300 năm. Tàn nhẫn hơn nữa là, những vận tốc này đều nhờ hiệu ứng trợ lực hấp dẫn. Tàu vũ trụ mượn lực hấp dẫn của các hành tinh để tăng tốc, nhưng một khi rời khỏi hệ mặt trời, nó sẽ không còn hành tinh nào để mượn lực nữa. Vận tốc của nó sẽ bị đóng đinh vĩnh viễn ở con số đó, trở thành một viên đạn lạc trong vũ trụ, vĩnh viễn không dừng, không bao giờ giảm tốc và cũng chẳng bao giờ thực sự đến đích. Vậy nếu chúng ta không dựa vào tên lửa, dùng cách khác thì sao? Năm 2016, Stephen Hawking và Yuri Milner đề xuất dự án Breakthrough Starshot, dùng chùm laser đẩy các tàu thăm dò siêu nhỏ tăng tốc đến 20% tốc độ ánh sáng bay đến sao Proxima Centauri. Nghe thì ngầu thật. Nhưng hãy thử làm một phép tính nhỏ. Kế hoạch này cần xây dựng một mảng laser diện tích 100.000 m². Công suất phát bắn lên trên 100 GW, tương đương tổng công suất phát điện của cả Trung Quốc. Tất cả chỉ để đẩy một tàu thăm dò có khối lượng chỉ 1 gram, mà 1 gram còn nhẹ hơn cả một chiếc thẻ tín dụng. Đã vậy, đây còn chỉ là vé một chiều. Khi đầu dò bay đến Proxima Centauri, nó sẽ không có nhiên liệu để giảm tốc. Nó buộc phải lao qua hệ sao đó với vận tốc 20% tốc độ ánh sáng. Chưa kịp chụp nổi mấy tấm hình đã biến mất vào trong bóng tối, chứ đừng nói đến chuyện gửi tín hiệu về trái đất. Muốn gửi tín hiệu về, bạn còn phải có thêm bộ phát riêng. Nhưng với khối lượng chỉ 1 gram, nó thậm chí không đủ chỗ để lắp một con chip điện thoại. Vì vậy, kế hoạch này về bản chất là đốt cháy điện năng của cả một quốc gia, chỉ để bắn vào vũ trụ một hạt kim loại bé xíu không bao giờ quay trở lại. Có người lại nói, vậy đông lạnh con người thì sao? Con người có thể ngủ đông hàng nghìn năm, tỉnh dậy là vừa đến nơi. Nghe thì rất khoa học viễn tưởng, nhưng y học đã đưa ra câu trả lời tàn nhẫn. Kẻ thù lớn nhất của kỹ thuật đông lạnh cơ thể không phải là nhiệt độ mà là tinh thể băng. Khi tế bào bị đóng băng, nước trong đó sẽ kết tinh thành băng. Những tinh thể này sẽ đâm xuyên màng tế bào và xé rách cả ADN. Dù có dùng chất chống đông thì cũng chỉ bảo vệ được một vài cơ quan. Não bộ có hàng trăm tỷ neuron, mỗi kết nối trong số đó đều lưu giữ ký ức, tính cách và toàn bộ con người bạn. Chỉ cần các tinh thể băng phá hỏng những kết nối này thì khi tỉnh dậy, bạn sẽ không còn là chính mình nữa. Đông lạnh hoàn hảo rồi, còn bức xạ thì sao? Không gian liên sao bên ngoài hệ mặt trời chứa đầy tia vũ trụ. Các hạt năng lượng cao bắn phá mọi thứ gần tốc độ ánh sáng. Trên trái đất, chúng ta có khí quyển và từ trường bảo vệ. Nhưng trong không gian sâu, những bức xạ này sẽ từ từ phá hủy ADN của bạn, gây ra ung thư, phá hủy hệ thần kinh. Bay trong vài nghìn năm, cơ thể bạn sẽ dần mục rữa trong buồng ngủ đông, biến thành một đống tế bào đột biến. Vậy còn tàu thế hệ thì sao? Một con tàu di cư khổng lồ, nơi nhiều thế hệ được sinh ra, sống và chết trên đó cho đến khi đến được hành tinh mới. Đây là mô típ mà tiểu thuyết khoa học viễn tưởng cực kỳ yêu thích. Nhưng thực tế thì tàn khốc hơn tưởng tượng rất nhiều. Trước tiên là vấn đề quy mô. Một con tàu có thể duy trì được hệ sinh thái, ít nhất cần 500 người để đảm bảo đa dạng di truyền. Mỗi người mỗi ngày cần khoảng 2 kg thức ăn, 2 lít nước và 20 mét khối không khí tuần hoàn. Nếu bay suốt 10.000 năm, bạn phải dự trữ tổng cộng 3.650 triệu tấn vật tư. Đó còn chưa tính thiết bị hao mòn, dụng cụ y tế và cả các tiện ích giải trí. Khối lượng toàn bộ con tàu có thể lên đến hàng trăm triệu tấn. Nặng gấp 10.000 lần hàng không mẫu hạm lớn nhất lịch sử. Để đẩy được nó, chúng ta lại quay về cái vòng lặp năng lượng chết chóc kia, đốt hàng trăm khối lượng tương đương sao mộc. Nhưng thứ chí mạng nhất lại là bản chất con người. Sống trong một không gian kín suốt nhiều thế hệ, kéo dài hàng nghìn năm sẽ xảy ra điều gì? Lịch sử đã cho chúng ta câu trả lời. Một xã hội bị cô lập sẽ tất yếu rơi vào độc tài, mê tín và sụp đổ. Thế hệ đầu tiên có lẽ còn nhớ sứ mệnh. Đến thế hệ thứ 3, họ sẽ bắt đầu hoài nghi. Tại sao chúng ta phải bay đến một hành tinh chưa từng thấy? Đến thế hệ thứ 10, trái đất đã trở thành một câu chuyện thần thoại. Đến thế hệ thứ 100, họ sẽ hoàn toàn quên mất khoa học và quay trở lại trạng thái bộ lạc nguyên thủy. Cuối cùng, con tàu này sẽ trở thành một ngôi mộ biết trôi giạt. Nhưng hậu duệ đã đánh mất mục tiêu, đánh mất ký ức, đánh mất cả nền văn minh, sẽ mãi lang thang trong bóng tối. Vậy, còn lỗ sâu thì sao? Trong phim khoa học viễn tưởng, đó là lối tắt xuyên không gian, giúp bạn đến bất cứ nơi nào trong vũ trụ chỉ trong 1 giây. Về mặt lý thuyết, thuyết tương đối rộng đúng là cho phép lỗ sâu tồn tại. Nhưng để mở được một lỗ sâu ổn định, bạn cần vật chất mang năng lượng âm. Năng lượng âm là gì?
Hãy tưởng tượng một loại vật chất có khối lượng âm, nó không bị hấp dẫn thu hút mà còn đẩy mọi thứ xung quanh. Loại vật chất này sẽ làm trọng lực đảo chiều, xé toạc không gian mở thành một lối đi. Vấn đề là thứ đó có tồn tại không? 70 năm qua, chưa có thí nghiệm nào phát hiện được dấu vết của năng lượng âm. Nó giống như một ký hiệu trong phương trình toán học, chứ không phải thứ hiện diện trong thế giới thật. Nhưng giả sử nó có tồn tại thì cần bao nhiêu? Tính toán cho thấy, để duy trì một lỗ sâu rộng 1 mét, cần lượng năng lượng âm tương đương khối lượng của cả một thiên hà. Một thiên hà tương đương khoảng 200 tỷ mặt trời, và toàn bộ khối lượng đó phải là khối lượng âm. Vì vậy, lỗ sâu thực chất chỉ là vũ trụ đang trêu ngươi chúng ta. Nó cho bạn thấy một cánh cửa, nhưng giấu chìa khóa ở một chiều không gian không hề tồn tại. Mọi con đường trốn thoát đều bị các định luật vật lý hàn kín. Mọi lỗ hổng lý thuyết đều đòi hỏi một nền văn minh cấp thần mới có thể khai thác, trong khi chúng ta, ngay cả hệ mặt trời còn chưa bước ra nổi. Nhưng điều khiến người ta tuyệt vọng nhất không phải công nghệ, mà là chính vũ trụ đang dần bỏ rơi chúng ta. Năm 1998, hai nhóm thiên văn học đồng thời phát hiện một sự thật chấn động. Vũ trụ đang giãn nở ngày càng nhanh. Phát hiện này đã làm cả thế giới bàng hoàng, bởi theo lẽ thường, lực hấp dẫn lẽ ra phải làm sự giãn nở chậm lại, nhưng dữ liệu quan sát cho thấy các thiên hà xa xôi lại đang rời khỏi chúng ta ngày càng nhanh. Thứ điều khiển tất cả chính là năng lượng tối, một dạng năng lượng bí ẩn mà chúng ta hoàn toàn không hiểu được. Nó chiếm tới 68% tổng năng lượng của vũ trụ. Nó giống như một bàn tay vô hình đẩy toàn bộ các thiên hà ra xa nhau ngày càng nhanh. Điều này có nghĩa là gì? Những thiên hà mà hôm nay bạn còn nhìn thấy, 10 tỷ năm nữa có thể sẽ vĩnh viễn biến mất khỏi tầm mắt. Vũ trụ đang chủ động cắt đứt mối liên hệ giữa chúng ta và các nền văn minh khác. Ngay cả khi có nền văn minh ngoài trái đất tồn tại, chúng ta cũng sẽ không bao giờ gặp được họ. Vì sự giãn nở của vũ trụ sẽ mãi mãi cô lập mỗi nền văn minh trên một hòn đảo của riêng mình. Đây mới là nhà tù tối thượng. Không phải vì công nghệ, không phải vì khoảng cách, mà vì chính cấu trúc của vũ trụ. Và có lẽ đây chính là câu trả lời cho nghịch lý Fermi. Không phải là không có nền văn minh ngoài kia, mà là tất cả đều bị các định luật vật lý nhốt chặt trong thiên hà của riêng mình. Có thể trong dải ngân hà tồn tại hàng chục tỷ nền văn minh, nhưng chúng ta sẽ không bao giờ gặp được nhau. Chúng ta giống như những tù nhân bị nhốt ở các phòng giam khác nhau, có thể nghe thấy tiếng nhau nhưng không bao giờ có thể chạm tay. Tuy nhiên, liệu điều đó thật sự là bi kịch? Nếu đổi sang một góc nhìn khác, thì bản thân dải ngân hà đã là một vương quốc khổng lồ với 400 tỷ ngôi sao. Dù mỗi giây khám phá một ngôi sao cũng phải mất 12.000 năm mới xem hết. Ở đây có những ngôi sao xanh khổng lồ rực cháy, những sao lùn đỏ cổ xưa, những sao neutron bí ẩn và những hố đen đáng sợ, có hành tinh đá, hành tinh khí khổng lồ, hành tinh kim cương, hành tinh lưu lạc. Sự phong phú của vương quốc này vượt xa mọi tưởng tượng của loài người. Bị mắc kẹt ở đây biết đâu lại không phải là lời nguyền mà là một món quà. Nó khiến chúng ta ngừng theo đuổi khát vọng chinh phục hão huyền và tập trung chăm chút cho ngôi nhà độc nhất vô nhị này. Nó dạy chúng ta sự khiêm nhường và trao cho chúng ta trách nhiệm. Nếu sự sống thông minh trong vũ trụ thực sự hiếm hoi đến vậy, thì có lẽ chúng ta chính là đôi mắt và bộ não duy nhất của cả dải ngân hà, là phương tiện duy nhất để vũ trụ chiêm ngưỡng vẻ đẹp của chính nó. Vì thế, khi bạn ngước nhìn bầu trời đầy sao, đừng xem nó như một nhà tù giam cầm bạn. Hãy xem nó như một di sản vô tận dành riêng cho chúng ta khám phá. Chúng ta không bao giờ rời khỏi dải ngân hà, không phải vì thất bại, mà bởi vì chúng ta vốn dĩ thuộc về nơi này. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Gnostic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.